Bạn có biết, ngay dưới làn nước tưởng chừng yên bình của những ao làng Việt Nam đang tồn tại một câu chuyện mà rất ít người từng để ý. Một loài cá không sinh ra ở đây, không thuộc về vùng đất này, nhưng lại xuất hiện ở khắp mọi nơi, từ những con mương nhỏ sau nhà đến những dòng sông rộng lớn. Nó không ồn ào, không dữ dội, chỉ lặng lẽ tồn tại, thích nghi và sinh sôi theo cách mà ít loài nào làm được. Nhưng điều đáng nói không phải là sự sống sót của nó, mà là cách nó âm thầm thay đổi cả thế giới dưới mặt nước. Đây không chỉ là câu chuyện về một loài cá, mà là câu chuyện về sự xâm lấn không tiếng động, bắt đầu từ chính bàn tay con người. Câu chuyện thực sự bắt đầu từ một nơi rất xa, những vùng nước ấm của châu Phi, nơi cá rô phi sinh ra và phát triển như một phần bình thường của tự nhiên. Ở đó, chúng chỉ là một loài cá như bao loài khác, sống trong sự cân bằng của hệ sinh thái bản địa, không quá nổi bật, cũng không gây xáo trộn. Nhưng rồi, con người xuất hiện, mang theo một ý tưởng tưởng chừng rất hợp lý, đưa loài cá này đến những vùng đất mới để cải thiện nguồn thực phẩm. Vào khoảng thế kỷ 20, cá rô phi được đưa đến Việt Nam. Ban đầu, chúng được nuôi trong những ao nhỏ, nằm tách biệt với tự nhiên. Người ta nhìn chúng như một giải pháp, một loài cá dễ nuôi, lớn nhanh, ít bệnh, phù hợp với điều kiện khí hậu nhiệt đới. Không ai nghĩ rằng quyết định nhỏ bé đó lại là khởi đầu cho một chuỗi thay đổi lớn hơn rất nhiều. Trong những ngày đầu, mọi thứ đều nằm trong tầm kiểm soát. Cá rô phi vẫn chỉ là vật nuôi, bị giới hạn bởi bờ ao, bởi bàn tay con người. Nhưng tự nhiên không bao giờ đứng yên. Những cơn mưa lớn, những trận lũ bất chợt đã vô tình phá vỡ ranh giới mong manh ấy. Và khi những con cá đầu tiên thoát ra ngoài, không ai nhận ra rằng một hành trình mới đã bắt đầu, hành trình mà từ đó chúng sẽ không bao giờ quay trở lại làm kẻ bị nuôi nhốt nữa. Sau khi thoát ra khỏi những ao nuôi chật hẹp, cá rô phi bước vào một thế giới hoàn toàn mới, rộng lớn hơn, tự do hơn, nhưng cũng đầy thử thách. Thế nhưng, thay vì bị đào thải như nhiều loài ngoại lai khác, chúng lại nhanh chóng thích nghi một cách đáng kinh ngạc. Những vùng nước đục, những con mương nhỏ, những cánh đồng ngập nước, tất cả đều trở thành nơi trú ngụ lý tưởng. Trong mắt người nông dân thời điểm đó, cá rô phi vẫn là một món quà. Chúng sinh trưởng nhanh, không đòi hỏi chăm sóc phức tạp, và đặc biệt là luôn cho sản lượng ổn định. Những bữa cơm gia đình bắt đầu xuất hiện nhiều hơn hình ảnh của loài cá này, rẻ, dễ kiếm và gần như luôn có sẵn. Mọi thứ dường như đang diễn ra theo hướng tích cực. Không ai cảm thấy có điều gì bất thường khi số lượng cá rô phi ngày càng tăng. Ngược lại, đó còn được xem là dấu hiệu của sự dồi dào. Nhưng chính trong sự yên bình ấy, một sự thay đổi âm thầm đang diễn ra dưới mặt nước, chậm rãi, khó nhận ra, nhưng không thể đảo ngược. Sự yên bình ấy không kéo dài mãi. Khi cá rô phi bắt đầu lan rộng hơn, người ta dần nhận ra rằng loài cá này không chỉ đơn giản là dễ nuôi, mà còn sở hữu một khả năng sinh tồn gần như đáng sợ. Trong những môi trường mà nhiều loài cá khác chết dần vì thiếu oxy, nước ô nhiễm hay nhiệt độ thay đổi thất thường, cá rô phi vẫn tồn tại một cách bình thản, như thể chúng chưa từng bị đe dọa. Chúng có thể sống trong làn nước đục ngầu, nơi ánh sáng gần như không xuyên xuống đáy. Chúng chịu đựng được những giai đoạn khô hạn khi mực nước hạ thấp, thậm chí vùi mình trong lớp bùn để chờ đợi điều kiện tốt hơn. Nhưng điều khiến chúng thực sự khác biệt không chỉ là khả năng chịu đựng, mà là cách chúng phản ứng với nghịch cảnh. Khi môi trường trở nên khắc nghiệt, thay vì suy yếu, cá rô phi lại sinh sản nhiều hơn. Những đàn cá con xuất hiện với tốc độ chóng mặt, nhanh đến mức khó có thể kiểm soát. Chỉ trong một thời gian ngắn, từ một số lượng nhỏ ban đầu, chúng có thể phủ kín cả một khu vực nước. Không cần chăm sóc, không cần điều kiện lý tưởng, chúng vẫn phát triển theo cách riêng của mình. Chính đặc điểm này đã biến cá rô phi thành một cỗ máy sinh tồn thực thụ. Chúng không cần phải cạnh tranh bằng sức mạnh, bởi chúng chiến thắng bằng số lượng và sự bền bỉ. Và khi số lượng tăng lên quá nhanh, một điều tất yếu bắt đầu xảy ra: không gian sống trở nên chật chội, nguồn thức ăn dần khan hiếm, và sự cạnh tranh, vốn trước đây chưa từng rõ ràng, bắt đầu xuất hiện. Đó cũng là lúc một chương mới trong câu chuyện mở ra. Không còn là sự thích nghi đơn thuần nữa,
mà là sự va chạm giữa các loài, giữa cái cũ và cái mới. Và từ đây, hệ sinh thái dưới mặt nước bắt đầu thay đổi theo cách mà không ai có thể ngăn lại. Khi số lượng cá rô phi tăng lên đến một mức nhất định, những ranh giới từng giữ chúng lại bắt đầu trở nên vô nghĩa. Những bờ ao, những khu nuôi trồng tưởng chừng chắc chắn, dần bị phá vỡ bởi chính thiên nhiên. Chỉ cần một mùa mưa lớn, một trận lũ bất chợt, nước dâng cao cuốn theo mọi thứ trên đường đi, và cá rô phi, từ những vật nuôi bị kiểm soát, bỗng chốc được giải phóng vào môi trường tự nhiên rộng lớn hơn. Từ đó, chúng bắt đầu hành trình lan rộng mà gần như không có điểm dừng. Những con kênh nhỏ nối liền với sông, những nhánh sông lại đổ ra hệ thống sông lớn. Tất cả tạo thành một mạng lưới hoàn hảo để cá rô phi di chuyển. Chúng không cần ai dẫn đường, không cần định hướng rõ ràng, chỉ cần nước chảy, chúng sẽ theo dòng mà đi, mở rộng lãnh thổ từng chút một. Đặc biệt, ở những khu vực như đồng bằng sông Mekong, nơi hệ thống sông ngòi chằng chịt và điều kiện tự nhiên thuận lợi, cá rô phi nhanh chóng tìm được thiên đường mới. Nguồn thức ăn dồi dào, nhiệt độ phù hợp, môi trường đa dạng, tất cả giúp chúng không chỉ sống sót mà còn phát triển mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Và điều đáng nói là quá trình này diễn ra trong im lặng. Không có dấu hiệu rõ ràng, không có cảnh tượng kịch tính. Chỉ là qua từng năm, từng mùa nước, người ta dần nhận ra rằng cá rô phi xuất hiện ngày càng nhiều hơn ở những nơi mà trước đây chúng chưa từng tồn tại. Đến một lúc nào đó, câu hỏi không còn là chúng đến từ đâu, mà là liệu còn nơi nào chúng chưa đến. Khi cá rô phi đã có mặt ở khắp nơi, một sự thay đổi âm thầm nhưng sâu sắc bắt đầu diễn ra dưới mặt nước, một cuộc chiếm lĩnh không tiếng động. Không có những cuộc săn đuổi kịch tính, nhưng sự cạnh tranh lại diễn ra từng giây, từng phút. Cá rô phi không phải là kẻ săn mồi đáng sợ, nhưng chúng lại là những kẻ cơ hội hoàn hảo. Chúng ăn gần như mọi thứ có thể, từ tảo sinh vật nhỏ đến cả trứng và ấu trùng của những loài cá khác. Điều này khiến nguồn thức ăn vốn đã giới hạn nay càng trở nên khan hiếm đối với các loài bản địa. Không dừng lại ở đó, cá rô phi còn chiếm luôn những khu vực sinh sản quan trọng. Những nơi từng là cái nôi của nhiều loài cá truyền thống giờ đây dần bị thay thế. Khi trứng bị ăn, khi môi trường sinh sản bị xáo trộn, các loài cá bản địa không còn cơ hội để duy trì số lượng như trước. Điều đáng sợ nhất là tất cả xảy ra một cách chậm rãi. Không có sự biến mất đột ngột, mà là sự suy giảm từng chút một, khó nhận ra, nhưng không thể đảo ngược. Một ngày nào đó, người ta chợt nhận ra rằng những loài cá quen thuộc ngày xưa đã ít đi rất nhiều, thậm chí biến mất ở một số nơi. Và trong khi những loài khác dần lùi lại phía sau, cá rô phi vẫn tiếp tục sinh sôi, tiếp tục mở rộng, không phải bằng sức mạnh, mà bằng sự bền bỉ và khả năng thích nghi vượt trội. Một cuộc chiến không tiếng súng, nhưng kẻ chiến thắng thì đã dần lộ diện. Theo thời gian, những thay đổi nhỏ tích tụ lại thành một sự thật không thể phủ nhận. Các loài cá bản địa bắt đầu biến mất. Không phải biến mất ngay lập tức, mà là giảm dần qua từng mùa nước, từng năm trôi qua. Những loài cá từng gắn liền với ký ức của người dân, cá rô đồng, cá lóc, cá trê, giờ đây không còn xuất hiện dày đặc như trước. Ban đầu, không ai thực sự để ý. Sản lượng giảm đi một chút có thể được giải thích bằng thời tiết, bằng môi trường, bằng nhiều lý do khác. Nhưng rồi, khi những chiếc lưới kéo lên ngày càng ít cá quen thuộc hơn, khi những khu chợ quê bắt đầu tràn ngập một loài duy nhất, người ta mới bắt đầu cảm nhận rõ ràng sự thay đổi. Những người lớn tuổi là những người nhận ra điều đó sớm nhất. Họ nhớ rất rõ về những dòng sông ngày xưa, nơi chỉ cần thả lưới là có thể bắt được đủ loại cá khác nhau. Một hệ sinh thái phong phú, đa dạng và đầy sức sống. Nhưng giờ đây, tất cả dường như đang dần bị thay thế bởi một cái tên duy nhất, cá rô phi. Sự biến mất này không chỉ là mất đi một vài loài cá. Đó là sự mất cân bằng của cả hệ sinh thái. Khi một mắt xích bị thay đổi, toàn bộ chuỗi liên kết phía sau cũng bị ảnh hưởng. Và điều đáng lo ngại là một khi sự đa dạng đã mất đi, rất khó để có thể khôi phục lại như ban đầu. Trong khi đó, cá rô phi vẫn tiếp tục tồn tại, như chưa từng bị ảnh hưởng bởi bất kỳ điều gì. Chúng không chỉ thích nghi, chúng đang dần thay thế. Đến một thời điểm nào đó, sự thay đổi không còn có thể bị bỏ qua,
những con số sản lượng, những biến động trong hệ sinh thái và cả những trải nghiệm thực tế của người dân. Tất cả đều chỉ về cùng một vấn đề. Cá rô phi không còn đơn thuần là một loài cá ngoại lai nữa. Nó đã trở thành một phần quá lớn trong hệ sinh thái. Nhưng thay vì tìm cách loại bỏ hoàn toàn, con người lại đứng trước một lựa chọn khó khăn hơn, thích nghi với chính điều mình đã tạo ra. Và lần này, họ không chọn đối đầu, mà chọn tận dụng. Cá rô phi bắt đầu được nuôi theo hướng công nghiệp, với quy mô ngày càng lớn. Từ những ao nuôi nhỏ lẻ, chúng bước vào các trang trại hiện đại, được kiểm soát về số lượng, chất lượng và môi trường. Những nhà máy chế biến cũng dần xuất hiện, biến cá rô phi thành các sản phẩm phi lê, đông lạnh, phục vụ không chỉ trong nước mà còn xuất khẩu ra thế giới. Từ một loài từng bị xem là kẻ xâm lấn, cá rô phi giờ đây lại trở thành nguồn lợi kinh tế quan trọng. Nó rẻ, dễ nuôi, sản lượng cao, phù hợp với nhu cầu thực phẩm ngày càng tăng. Nhưng ẩn sau sự phát triển đó vẫn là một câu hỏi chưa có lời giải rõ ràng. Liệu việc tận dụng có thực sự giải quyết được vấn đề, hay chỉ là một cách để sống chung với hậu quả? Con người đã thích nghi, nhưng tự nhiên thì sao? Những gì con người đạt được từ cá rô phi là rất rõ ràng: nguồn thực phẩm dồi dào, chi phí thấp, một ngành nuôi trồng phát triển mạnh. Nhưng đằng sau những lợi ích ấy, một cái giá âm thầm đang dần lộ diện. Hệ sinh thái nước ngọt không còn giữ được sự cân bằng vốn có. Khi một loài chiếm ưu thế quá lớn, những loài khác buộc phải thu hẹp hoặc biến mất. Sự đa dạng sinh học, yếu tố quan trọng giúp môi trường ổn định, dần suy giảm. Và khi sự đa dạng mất đi, hệ sinh thái trở nên mong manh hơn trước những biến động như ô nhiễm hay biến đổi khí hậu. Ở một số nơi, việc nuôi cá rô phi với mật độ cao còn kéo theo những hệ lụy khác. Nguồn nước bị ảnh hưởng, chất thải tích tụ, môi trường sống tự nhiên bị thay đổi. Những gì từng là giải pháp cho vấn đề thực phẩm, giờ đây lại tạo ra những thách thức mới mà con người phải đối mặt. Điều đáng nói là tất cả bắt đầu từ một quyết định tưởng chừng rất đơn giản: đưa một loài cá từ nơi khác đến. Không ai có thể lường trước được toàn bộ hậu quả, bởi tự nhiên luôn phức tạp hơn những gì chúng ta nghĩ. Câu chuyện của cá rô phi vì thế không chỉ là câu chuyện về một loài xâm lấn, mà còn là lời nhắc nhở về giới hạn của con người khi can thiệp vào tự nhiên. Chúng ta có thể tạo ra thay đổi, nhưng không phải lúc nào cũng kiểm soát được kết quả của nó. Khi câu chuyện khép lại, mặt nước của những ao hồ và dòng sông Việt Nam vẫn tiếp tục chảy, bình lặng như chưa từng có biến động lớn nào. Và cá rô phi, loài cá từng gây nhiều tranh luận, giờ đây đã trở thành một phần quen thuộc của đời sống nông nghiệp, gắn liền với những bữa cơm, những mùa thu hoạch và sinh kế của hàng triệu người. Theo thời gian, con người không còn nhìn loài cá này chỉ qua một góc nhìn đơn giản nữa. Thay vào đó, chúng ta hiểu rõ hơn về cách nó vận hành trong tự nhiên, về sức sống mạnh mẽ và khả năng thích nghi đáng kinh ngạc. Từ sự hiểu biết đó, những phương thức nuôi trồng cũng dần thay đổi, khoa học hơn, kiểm soát tốt hơn và hướng đến sự cân bằng với môi trường. Cá rô phi vì thế không còn chỉ là câu chuyện về ngoại lai hay xâm lấn, mà trở thành minh chứng cho một thực tế rộng hơn. Khi con người hiểu đúng về tự nhiên, chúng ta có thể biến thách thức thành nguồn lực, biến thay đổi thành cơ hội phát triển. Và có lẽ, điều quan trọng nhất mà câu chuyện này để lại không nằm ở một loài cá cụ thể, mà nằm ở cách chúng ta nhìn thế giới xung quanh, không cực đoan, không đối đầu, mà là học cách thích nghi và cùng tồn tại. Bởi trong tự nhiên, không có gì đứng yên mãi mãi, và sự cân bằng thật sự luôn đến từ sự hiểu biết.